Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi đi ngang qua Đường Nhã và bị nàng phát hiện ra khí tức có chút quen thuộc thì Hoắc Vũ Hạo căng thẳng tột độ, tim đập thót nhưng vẫn cố giữ vẻ điềm tĩnh. Ngay lúc nguy cấp, một giọng nói già nua vang lên giải vây. Lam Ngân, người đến chính là Trung Ly Ô. Lão ta bước đến nắm tay Đường Nhã rất thân mật, rồi quay sang Hoắc Vũ Hạo cười nói, tưởng rằng Đường Nhã đang gây sự vì chuyện cũ. Lão liền đuổi khéo hắn, xả diện, ngươi về trước đi. Lam Ngân thành nữ nhìn thấy ngươi sẽ không muốn ăn gì. Hoắc Vũ Hạo như nhận được đại xá, vội vã cáo lui, hắn nhanh chân trở về trướng bồng, vuốt ngực thở phào vì vừa thoát được kiếp nạn bị lộ tẩy. Đến chiều, Nam Cung Oản cùng Hoắc Vũ Hạo và 6 tên tào hồn sư khác đi tuần tra tại đệ nhị quân đoàn hồn đạo sư. Tại đây, bọn họ gặp gỡ đoàn trưởng Quách Nộ, một hồn đấu la và là hồn đạo sư cấp 8 đón tiếp cả hai cực kỳ nồng hậu. Để lấy lòng đám người Thánh Linh giáo khó tính, Quách Nộ thậm chí còn hối lộ công khai 3 dương định trang hồn đạo pháo đạn cấp 7 và 30 viên cấp 5. Nam Cung Oản thăm tài nhưng không có gan dám nhận, lão liền để hết lộc lá này cho Hoắc Vũ Hạo để mong hắn giữ lời hứa giải trừ cấm chế. Hoắc Vũ Hạo đương nhiên không khách khí mà thu hết vào túi. Trong bữa tiệc tại xoay trướng, Hoắc Vũ Hạo đá nhẹ chân Nam Cung Oản ra hiệu. Hiểu ý, Nam Cung Oản liền đứng dậy mời Quách Nộ một ly để thu hút sự chú ý. Lợi dụng khoảnh khắc đó, Hoắc Vũ Hạo đưa tay lên giả vờ vuốt tóc, nhưng thực chất là lén thả một đoàn tinh thần lực mang theo chiếc nhẫn chứa đồ, lặng lẽ chui xuống gầm bàn, ẩn nấp kỹ càng. Xong việc, cả nhóm tà hồn sư nghênh ngang ra về. Tại trướng bồng của mình, Hoắc Vũ Hạo mở ra vong linh chi môn, triệu tập các cường giả của học viện Sử Lai Khắc, gồm Tống Lão, Khôn Tiểu Chiết và băng hùng vương Tiểu Bạch từ vong linh bán vị diện đi ra. Hắn nghiêm túc nói, chờ một chút chiến đấu, còn nhờ mọi người hoàn toàn nghe ta chỉ huy, hủy hoại cỗ máy chiến tranh sẽ cứu vớt phần lớn người vô tội. Cùng lúc đó tại xoáy trướng của đệ nhị quân đoàn, sau khi đoàn trưởng Quách Nộ đi tuần tra, tinh thần thể của Hoắc Vũ Hạo từ gầm bàn chui ra, hắn lấy từ trong nhẫn trữ vật ra một chiếc hộp dài. Bên trong chính là định trang hồn đạo pháo đạn cấp 9, hủy diệt phong bạo. Đây là phần thưởng quán quân giải đấu hồn đạo sư năm xưa. Vũ khí chiến lược này có sức tàn phá khủng khiếp mà ngay cả đế quốc Nhật Nguyệt cũng hiếm có. Không chút chần chừ, tinh thần thể của Hoắc Vũ Hạo kích hoạt pháp trận hạch tâm của viên đạn pháo. Ngay lập tức, một áp lực khủng bố tỏa ra, khiến tinh thần thể của hắn suýt tan vỡ. Bởi vậy, Hoắc Vũ Hạo lập tức hủy bỏ tinh thần thể, chỉ giữ lại một tia linh hồn lực bay vút lên cao để đào thoát. Bên ngoài, Quách Nộ với trực giác của hồn đấu la bỗng cảm thấy bất thường. Quay đầu lại, hắn kinh hoàng nhìn thấy ánh sáng kim loại lạnh lẽo phát ra từ lều của mình, tên sao hỏa này liền hét lớn, toàn thể cảnh giới, hồn đạo linh kiếp phòng ngự mở ra, nhanh! Bản thân hắn lập tức bật hồn đạo hộ cháo cấp 8 và cả vô địch hộ cháo để bảo mệnh, nhưng đã quá muộn, viên đạn pháo cấp 9 phát nổ. Điều đáng sợ nhất của hủy diệt phong bạo không chỉ là vụ nổ nhiệt hạch ban đầu, mà là nó chứa hàng ngàn viên kim loại tạc đạn làm từ kim dung tinh. Khi nổ, các viên đạn nhỏ này bắn ra với tốc độ cực nhanh, ngâm vào bất cứ thứ gì là kim loại và gây nổ tiếp lần 2 từ bên trong cấu trúc kim loại đó. Quách Nộ trong cơn hoảng loạn đã ra lệnh bật kiên phòng ngự liên kết của cả doanh trại. Hành động này vô tình biến cả doanh trại thành một cái lò áp suất kín mít, vụ nổ không thoát được ra ngoài mà dội ngược lại, cộng hưởng với vô số hồn đạo khí vốn làm từ kim loại bên trong. Các mảnh kim dung tinh ngâm vào pháo đài, gây ra chuỗi nổ dây chuyền kinh hoàng. Toàn bộ đệ nhị quân đoàn hồn đạo sư bị xé nát chỉ trong tích tắc. Một góc quân doanh Nhật Nguyệt Đế quốc tan thành mây khói, bản thân Quách Nộ cũng bốc hơi không còn một mảnh xương. Tiếng nổ kinh thiên động địa như trời long đất lở vang lên, cơn bão kim loại điên cuồng tàn phá 1/4 doanh trại, xé nát mọi thứ trên đường đi. Cả đại doanh Nhật Nguyệt Đế quốc rơi vào hỗn loạn cực độ, tiếng còi báo động chói tai vang lên khắp nơi. Đúng lúc này, bầu trời phía Thiên Linh Thành bỗng rực sáng như ban ngày, hàng ngàn hồn sư của Thiên Hồn Đế quốc đồng loạt bay lên không trung, tỏa ra ánh hào quang rực rỡ, tạo nên thế trận giả vờ tổng tấn công quy mô lớn. Giáo chủ Thánh Linh giáo Trung Ly Ô từ trong lều lao ra, nhìn thấy cảnh tượng này thì vừa kinh vừa giận. Tam trưởng lão bên cạnh hốt hoảng báo cáo, giáo chủ, dựa vào dao động hồn lực, đây rất có thể là định trang hồn đạo pháo đạn cấp 9 nổ trong trại ta. Trung Ly Ô không thể tin nổi, làm sao đối phương có thể đưa được thứ vũ khí hủy diệt này vào trong trại. Tuy nhiên, tình thế cấp bách, một tên lính truyền tin chạy tới báo Lâm Hải Nguyên soái mời hắn vào soái trướng nghị sự. Trung Ly Ô vội vã dẫn theo 6 vị cung phụng cao cấp rời đi, để lại đám tà hồn sư còn lại, bao gồm các trưởng lão và Đường Nhã, tụ tập một chỗ chờ lệnh. Thời cơ trộm long cháo phụng đã đến, Hoắc Vũ Hạo lấy cớ quay về lều lấy đồ, thực chất là dùng hồn kỹ mô phỏng để che mắt, dẫn độ các cường giả Sử Lai Khắc ra ngoài, trà trộn vào đám đông. Đồng thời, hắn dùng tinh thần lực cực mạnh dựng lên một lớp rào chắn cô lập âm thanh và cảm giác xung quanh khu vực nhóm tà hồn sư đang đứng, khiến Trung Ly Ô ở xa không thể phát hiện. Cứ thế, cuộc tập kích diễn ra chớp nhoáng ngay trong lòng địch, trong khi bên ngoài quân doanh Nhật Nguyệt vẫn đang hoảng loạn vì vụ nổ và cuộc tấn công của Thiên Hồn Đế quốc. Liệu rằng kế hoạch giải cứu Đường Nhã có thành công hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.